Triệu Lệ Dĩnh và Huỳnh Hiểu Minh lại hợp tác lần nữa, lần này với đội hình át chủ bài phá vỡ các quy tắc của phim cổ trang. Sự hợp tác đột phá của Triệu Lệ Dĩnh và Huỳnh Hiểu Minh đã đưa City Builder trở thành hit ngay từ khi chưa lên sóng. Từ Thanh Nhi đến Nông dân chân đất, liệu cặp đôi quốc dân này có thể phá vỡ gông cùm của thời đại? Trong câu chuyện xây dựng thành phố trên bãi triều khắc nghiệt này, không hề có mật mã gian lận, chỉ có xẻng và mồ hôi, một thực tế đau lòng. Ai bảo trong giới giải trí không có mối duyên trời định. Triệu Lệ Dĩnh và Huỳnh Hiểu Minh, cặp đôi xa cách, cuối cùng đã vượt qua rào cản và kết hợp, tạo nên một làn sóng tìm kiếm thịnh hành. Ngay cả trước khi City Builder ra mắt, sự mong đợi đã tăng vọt. Một người gợi nhớ đến Thanh Nhi dịu dàng và nghiêm nghị trong My Fair Princess bản gốc, trong khi người kia gợi nhớ đến Tiêu Kiến bảnh bao trong My Fair Princess bản mới. Kể từ khi ra mắt, cư dân mạng đã tưởng tượng ra sự cạnh tranh giữa họ, và cặp đôi chính thức này chắc chắn sẽ thành công vang dội. Giờ đây, cả hai cuối cùng đã xuất hiện bên nhau, hiện thực hóa giấc mơ về một cặp đôi xuyên thế hệ. Bất chấp thành công của bộ phim, sức hút quảng bá đã được khẳng định. Đáng tiếc, cuộc sống không có nút CTIL+Z, và những ai từng đồn đoán về mối quan hệ bí ẩn của họ đã bị thực tế đập tan. Ngay sau khi City Builder mở màn, câu hỏi đã được đặt ra, liệu kiệt tác cổ trang này có thực sự bứt phá so với dàn diễn viên quen thuộc? Hay là dù diễn viên có giỏi đến đâu thì cuối cùng cũng bị mắc kẹt trong lưới thời đại, và dù ngoại hình hay khả năng diễn xuất có ra sao thì cũng chỉ bị kịch bản dẫn dắt. Để trở thành một cú hit trong làng giải trí, phải có một cái gì đó trở thành một từ khóa thời thượng. Sự tò mò của khán giả ngay lập tức được khơi dậy khi dàn diễn viên của City Builder được công bố. Cặp đôi trong mơ Triệu Lệ Dĩnh và Huỳnh Hiểu Minh đã mang về cho họ danh hiệu cặp đôi quốc dân. Có người ví sự hợp tác muộn màng này như lon Coca-Cola hết hạn, tự hỏi liệu nó còn có thể tỏa sáng hay không. Những người khác lại nói đùa rằng City Builder là một ví dụ điển hình về sự ngọt ngào dành cho các cặp đôi yêu nhau, nhưng sự ngọt ngào đó cũng được dệt nên từ một mối tình lâu năm kéo dài hơn một thập kỷ. Hai nhân vật Thanh Nhi và Tiểu Kiến đã đồng hành cùng vô số người qua những năm tháng nồng nhiệt nhất của họ. Nhưng liệu cặp đôi này có thực sự nâng tầm bộ phim cổ trang này? Như người xưa vẫn nói, kỳ vọng càng cao, khả năng thất vọng càng lớn. Liệu đó có phải là một con phượng hoàng tái sinh từ đống tro tàn, hay chỉ là một mớ hỗn độn? Hãy chờ xem, chúng ta hãy cùng chờ xem. Nói một cách khách quan, City Builder quả thực là một tác phẩm khác biệt. Lấy bối cảnh đầu những năm 1980, các nhân vật chính không phải đang bay lượn trên không trung, mà là đang cùng một nhóm nông dân làm việc chân tay, dùng mồ hôi và trí tuệ của mình để xây dựng một thành phố trên bãi bồi. Triệu Lệ Dĩnh vào vai Lý Thu Bình, một nữ đạo diễn máu lạnh, điển hình, với mái tóc ngắn và chiếc áo vải thô, không hề nao núng trước nước bùn, hòa hình vào cuộc sống thường nhật. Trịnh Đức Thành do Huỳnh Hiểu Minh thủ vai cuối cùng cũng rũ bỏ hình tượng ông chủ lắm chiêu và khoác lên mình lớp vỏ của một nhân vật thực tế. Mặc dù là một sự lột xác, từ một nhân viên văn phòng trở thành một nông dân, anh vẫn rất năng động. Dù vậy, năng lượng chân thật này khá dễ chịu so với hình tượng cun ngầu, gượng ép thường thấy của anh. Nói về Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy đã khắc họa hoàn hảo sự kiên cường của những con người nhỏ bé. Trong Hạnh phúc ngàn nhà, người vợ nông thôn của cô, Hà Hạnh Phúc vô cùng bướng bỉnh bất chấp cuộc sống bộn bề. Trong Gió thổi nửa mùa hạ, Hứa Bán Hà, nữ chủ cứng rắn, lại vô cùng tài giỏi và uy quyền. Lần này, cô hóa thân thành một nữ anh hùng nông dân, chắc chắn sẽ lại nhận được làn sóng khen ngợi là nữ chính đáng tin cậy nhất. Ngược lại, Huỳnh Hiểu Minh đã nỗ lực hết sức để rũ bỏ cái mác ông trùm béo ú. Trong Kiến tạo thành phố, trang phục giản dị và dáng vẻ tay cầm xẻng tại công trường xây dựng, không hề có bộ lọc cầu kỳ, cuối cùng đã xua tan tiếng kêu than của cư dân mạng. Anh Hiểu Minh,
hãy tự đi đi. Bên cạnh dàn diễn viên, những diễn viên phụ như Trần Minh Hạo và Chu Viên Viên chính là gia vị cho bộ phim sống động như thật này. Trần Minh Hạo nổi tiếng với vai Mã Đức Sinh trong Trường Kỳ, một chàng trai mạnh mẽ, cứng rắn với sự tự tin không thể chối cãi. Lần này vào vai Giới Xuân Lai, không rõ liệu anh có thể tạo nên một cú hit tuổi trung niên nữa hay không. Ngược lại, Chu Viên Viên được biết đến với sự dịu dàng, từng đảm nhận những vai diễn đáng nhớ trong Cuộc Sống Hạnh Phúc của Trương Đại Dân và Gửi Em, một bông hoa nhỏ màu đỏ. Hơn nữa, Chu Viên Viên đã qua đời chỉ 1 tháng sau khi quay Những Người Kiến Thành. Khán giả, ngay cả trước khi bộ phim Lấy Nước Mắt này kết thúc đã ngất xỉu trong phần bình luận. Tất cả những điều này khiến Những Người Kiến Thành không chỉ là một chương trình diễn xuất của ngành giải trí, mà giống một cuộc thi đời thực hơn. Nhưng bạn hỏi, liệu một bộ phim cổ trang có thực sự thành công chỉ với dàn diễn viên giỏi và cốt truyện chặt chẽ? Khoan đã, phim cổ trang không được ưa chuộng, nhưng những phim mang đến điều mới mẻ và đột phá thì lại rất được ưa chuộng. The City Builder dường như đang tiến triển một cách bình lặng, nhưng những luồng điện ngầm đang dâng trào. Một nhóm người đơn giản là không thể nói suông và tạo nên điều kỳ diệu. Bãi bồi vẫn là bãi bồi, và ngay cả bùn lầy cũng đầy rẫy vấn đề. Vốn, cậy nghệ, phê duyệt đất đai, mỗi bước đi đều có thể tạo ra 10 cạm bẫy. Trong khi nhân vật chính sống sót, cốt truyện thì không. Khán giả không chỉ quan tâm đến những nỗ lực tàn nhẫn của những người sáng tạo, họ còn lo lắng liệu những người bình thường cuối cùng có thể thoát khỏi lời nguyền nghèo đói hay không. Những ý kiến trái chiều cũng nổi lên. Có người xì xào rằng một dự án quy mô lớn như vậy chắc chắn sẽ rơi vào chế độ cống nạp và quá phô trương. Tuy là thật, nhưng xem lại thấy buồn. Có người lo ngại cuộc đấu tranh chân dung tập thể này sẽ biến thành một mớ hỗn độn những câu sáo rỗng pha trộn giữa chủ đề chính và những cảm xúc dịu dàng, xúc động. Các nhân vật chính nỗ lực, quần chúng mỉm cười thấu hiểu, nhưng cuối cùng vẫn chính trực, oai hùng, vẫn còn những khiếm khuyết, góc cạnh. Đối với phim truyền hình, chúng ta không sợ hoành tráng, chỉ sợ chúng ngày càng xa rời cuộc sống. Chúng ta nói về đấu tranh mỗi ngày, và những người bình thường sắp trở thành giấy nền. Lúc này, nhiều người đã bắt đầu gõ vào hàng loạt bình luận, nếu hào quang của nhân vật chính quá chói lọi, liệu chúng ta có phải xem thêm một bộ phim cũ rích về lý tưởng tỏa sáng trong hiện thực nữa không? Đúng lúc mọi người sắp chán ngán thời đại đấu tranh, City Builder lại giáng một đòn mạnh mẽ. Cốt truyện không hề phức tạp, không hề có nhân vật nam đột nhiên xuất hiện và thay đổi số phận, mà là một cuộc đấu tranh giành đất đai thực tế. Có những tranh chấp hợp đồng, những phê duyệt đang chờ xử lý, những xung đột chính sách và thậm chí cả sự bất mãn ngầm của công chúng cũng có thể trở thành xung đột. Mọi người cùng chia sẻ công việc, nhân vật chính xông pha với quyết tâm, vung xẻng mạnh mẽ hơn cả một thanh kiếm sát. Cảnh xúc động nhất là cảnh đội xây dựng thành phố, vừa hô vang xây dựng cuộc sống mới, vừa gặp phải đủ loại khó khăn trong việc chuyển nhượng đất đai. Với sự dao động của ban lãnh đạo, những người cấp dưới phải giữ vững tinh thần. Những người làm việc quần quật không phải là kẻ ngốc, mỗi hộ gia đình đều có những kế hoạch riêng. Mọi người tụ họp lại để thảo luận vấn đề, không ai được giao nhiệm vụ đặc biệt và nhân vật chính cũng không được tự do hành động. Câu chuyện tỉ mỉ, với sự tham gia của tất cả mọi người này khiến cuộc đấu tranh trở nên thực tế hơn. Đúng lúc này, khán giả chợt nhận ra rằng phép màu xây dựng thành phố này không phải tự nhiên mà cũng không thể duy trì bằng những màn kịch tình cảm trên sân khấu. Cộng đồng fan CP tưởng tượng chỉ đơn thuần tạo ra hiệu ứng lan tỏa theo thời gian. Điều thực sự gây ấn tượng mạnh mẽ chính là những cuộc đối thoại chân thực giữa các nhân vật, vô vàn chi tiết tinh tế minh chứng cho việc không có phép màu nào từ trên trời rơi xuống. Những điểm báo này đã bị chôn vùi trong những câu chuyện gia đình và những cuộc trò chuyện đêm khuya trong trại tế bần ở vài tập đầu. Đến cao trào, tính cách của các nhân vật dần định hình, những mâu thuẫn của họ hội tụ và tất cả đều trở thành một sức mạnh hướng thiện,
không chỉ là những nhân vật phụ mà còn là những người dẫn dắt lịch sử. Góc nhìn của khán giả được định hình lại và họ đột nhiên cảm thấy mình cũng là một người xây dựng thành phố. Đừng nghĩ rằng chỉ cần hô hào là có thể làm nên kỳ tích, bởi vì vấn đề thực tế còn nghiêm trọng hơn trong phim. Sau cao trào của bộ phim, nó không chỉ cho thấy khía cạnh đoàn kết và nỗ lực mà quan trọng hơn là những khó khăn đang đè nặng lên vai họ. Tài chính đột ngột dừng lại, chính sách đất đai thay đổi chỉ sau một đêm và ý kiến của người dân bị chia rẽ. Có người vẫn ngoan cố tiếp tục, trong khi những người khác âm thầm bỏ cuộc. Bề ngoài, mọi vấn đề đã được giải quyết, nhưng thực ra, nội tâm còn sâu hơn cả đáy nồi. Các nhân vật chính bị dồn vào nồi áp suất, ai cũng đổ lỗi cho nhau, âm thầm đào hố cho người khác nhảy xuống. Cao Tuyết Mai, do Chu Viên Viên thủ vai, đối mặt với một đống vấn đề. Cô rõ ràng muốn giúp đỡ, nhưng cuối cùng chỉ có thể đáp lại bằng một nụ cười gượng gạo. Cảm giác bất lực của nhân vật tràn ngập, và lòng khán giả càng thêm cay đắng. Đến lúc này, những chia rẽ bên ngoài bộ phim ngày càng rõ rệt. Một bên, những người hâm mộ chủ đề chính thì reo hò, đây là năng lượng tích cực, trong khi bên kia, những người ủng hộ thực tế lại phàn nàn, chúng ta chỉ thấy lý tưởng, nhưng ai nói lên cuộc sống thực, diễn viên thì hoàn hảo, nhưng cốt truyện ngày càng nhạy cảm. Liệu nó có phải là về việc phô diễn những phép màu của đấu tranh, hay về việc những anh hùng được tôi luyện qua đau khổ? Khán giả đang tranh cãi, ngay khi một bình luận trong phần bình luận nói rằng đây là cuộc đấu tranh của Trung Quốc những năm 1980, thì một người khác lập tức xen vào, tinh thần chiến đấu là tinh thần chiến đấu, nhưng thực tế mới là tối thượng. Với mức độ căng thẳng này, sự hòa giải trên truyền hình dường như là một lý tưởng xa vời, di sản của thời đại đang trực chờ đập tan mọi hy vọng về một cái kết hòa bình. Một dàn diễn viên tuyệt vời, City Builder của Triệu Lệ Dĩnh có thể ra mắt muộn, nhưng liệu nó có thể đạt được thành công lớn hơn nữa? City Builder tập trung vào những sự kiện có thật ở Ôn Châu, kể câu chuyện chân thực về những cán bộ cơ sở và dân làng xây dựng thành phố trên bãi bồi. Triệu Lệ Dĩnh vào vai một nữ cán bộ quyết đoán, trong khi Huỳnh Hiểu Minh vượt qua hình ảnh của mình để vào vai một nhân vật thực tế, tạo nên một cuộc cạnh tranh gay gắt. Ekip đã lên kế hoạch tỉ mỉ cho sự chậm trễ này, cố gắng thể hiện một vẻ đẹp chân thực, không hề phô trương, không phải sự phân chia nông thôn thành thị đơn thuần, mà là những rạn nứt và hàn gắn trong sự hợp tác cộng đồng. CCTV đã công bố lịch phát sóng phim truyền hình năm 2026, nhưng bộ phim kinh doanh City Builder lại bất ngờ thông báo hoãn phát sóng, khơi dậy sự tò mò của khán giả. Mặc dù là một bộ phim truyền hình thực tế với phương châm lên xe trước, tìm đường sau, nhưng việc thay đổi lịch phát sóng vào phút chót lại giống như một tin nóng hổi mà không có phụ đề. Câu chuyện của bộ phim dựa trên những sự kiện có thật ở Ôn Châu. Cốt truyện không xoay quanh những câu chuyện viễn tưởng hoành tráng hay âm mưu trốn cung đình, mà thay vào đó tập trung vào giai đoạn khởi nghiệp kinh tế thực tế. Một cán bộ cơ sở dẫn đầu một nhóm dân làng, dần dần xây dựng mô hình thị trấn trên bãi bồi. Bạn có tưởng tượng được không? Hơi ẩm bốc lên từ gió biển, mùi cá trạch trên các sườn đồi và âm thanh của những khuôn mẫu cần cù được đánh bóng trên công trường xây dựng, tất cả đã trở thành thói quen hàng ngày của họ. Chủ đề này hiếm thấy trong các bộ phim trước đây, thể hiện sự kết hợp mới lạ giữa chủ đề hiện thực và phim tài liệu về xây dựng đô thị. Sự chờ đợi lâu dài của khán giả là điều dễ hiểu, ai mà không muốn xem một câu chuyện chuyển mình trong thế giới thực, chứng kiến cách con người biến những vùng đất hoang vu thành nơi sinh sống. Triệu Lệ Dĩnh vào vai một cán bộ nữ tài năng, thậm chí là sắc sảo trong phim. Với mái tóc cắt ngắn gọn gàng, dáng đi uyển chuyển và giọng nói trong trẻo, cô dường như đang sử dụng ngôn ngữ cơ thể để truyền tải thông điệp, hoàn thành công việc một cách nhanh chóng và chính xác. Trong trailer, lời thoại của cô uyển chuyển và nhịp nhàng, tạo cảm giác đây không chỉ là một bộ phim tình cảm lãng mạn xa hoa mà là một giải pháp thực tế cho một vấn đề nan giải.
Cô toát lên nguồn năng lượng dồi dào trước ống kính, như thể mọi thứ xung quanh đều vận hành theo ý muốn của cô. Phong cách của Huỳnh Hiểu Minh cũng rất bắt mắt, thoát khỏi hình tượng nam chính thường thấy, trở nên gần gũi và thực tế hơn. Diễn xuất của anh không mang vẻ uy quyền xa cách, mà là sự thân thiện tự nhiên, đôi khi ngập ngừng, nhịp tim của nhân vật được khắc họa sống động, đôi khi nhanh như tiếng trống trong tim, đôi khi chậm lại như một khoảng lặng để suy ngẫm. Những cảnh quay của anh với Triệu Lệ Dĩnh đan xen hai nhịp điệu, cô nhanh, anh chậm. Sự căng thẳng giữa họ thể hiện rõ tính chân thực mà bộ phim muốn truyền tải. Bên cạnh hai diễn viên này, các diễn viên trẻ như Trần Minh Hảo và Tần Tuấn Kiệt cũng góp mặt, góp phần tăng thêm sức hấp dẫn và sức nặng cho bộ phim. Một tác phẩm đề cập đến sự phát triển đô thị và nông thôn cũng như các vấn đề sinh kế. Sự mong đợi của khán giả dành cho bộ phim này giống như nhịp tim chậm lại. Một số người cho rằng nếu thể loại chủ đề này có thể minh họa rõ ràng những thách thức của tinh thần khởi nghiệp và những thách thức về thể chế của quá trình đô thị hóa, nó có thể mang lại một cú hích đáng mừng cho sự khởi đầu năm mới. Những người khác lo ngại rằng quá ít mạch cảm xúc sẽ khiến bộ phim trở nên đơn điệu, có thể khiến khán giả bình thường bỏ lỡ. Bất chấp những lo ngại này, những yếu tố thiết yếu vẫn hiện diện. Dàn diễn viên quen thuộc, nền tảng sản xuất vững chắc và một câu chuyện trưởng thành gần như thực tế. Những yếu tố này là quá đủ để đảm bảo một vị trí trên thị trường. Suy cho cùng, khán giả không chỉ quan tâm đến ngoại hình, họ còn bị thu hút bởi sự tương tác giữa nhịp tim và trí tuệ. Việc hoãn phát sóng không hoàn toàn là vô lý. Các nhà làm phim giải thích mong muốn trau chuốt các chi tiết, làm rõ logic câu chuyện và động lực của nhân vật, đồng thời tránh những lời báo trước không cần thiết về cốt truyện. Tuyên bố này nghe như một cam kết sẽ tăng thêm chiều sâu cho cốt truyện và một lời hứa với khán giả, không phải tốc độ, mà là sự chính xác. Với sự cạnh tranh khốc liệt về ngày phát hành, việc rất nhiều phim truyền hình cạnh tranh nhau để thu hút sự chú ý trong cùng một khung giờ là điều dễ hiểu. Tình trạng hiện tại của ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình là sự chú ý của khán giả bị phân mảnh, và nội dung chất lượng cao là chìa khóa để giữ chân khán giả. Chỉ riêng sức ảnh hưởng của người nổi tiếng không còn đủ để duy trì sự phổ biến lâu dài của một bộ phim truyền hình. Một kịch bản chắc chắn, cấu trúc chặt chẽ và sự phát triển nhân vật chân thực là nền tảng cho danh tiếng cuối cùng của nó. Giữa những cuộc thảo luận sôi nổi trong ngành, cuộc tranh luận về bộ phim cũng đi sâu hơn, liệu các chủ đề hiện thực có thể duy trì sự phổ biến lâu dài hay không? Liệu chất lượng cốt truyện của bản thân Ôn Châu có đủ để duy trì bản chất cảm xúc và hồi hộp của một bộ phim dài tập? Một số người tập trung vào các biến số chính là thời lượng và chi tiết trau chuốt, lập luận rằng nếu bộ phim có thể nắm bắt rõ ràng những tình huống khó khăn mà các doanh nhân phải đối mặt, những thách thức của quản lý nhà nước và mạng lưới xã hội của dân làng đang xây dựng một thành phố mới, nó có thể trở thành một cú hit bất ngờ vào năm 2026. Những người khác cảnh báo rằng thị hiếu của khán giả đang thay đổi, và một cốt truyện thực tế gặp thực tế, đơn giản có thể dễ dàng khiến người xem mệt mỏi. Câu chuyện phải lồng ghép những xung đột hấp dẫn và những khoảnh khắc then chốt của cốt truyện, căng thẳng. Những cảnh quay bên trong đoàn làm phim thường sống động hơn so với những cảnh quay bên ngoài. Một buổi tối nọ, ánh đèn đổ bóng dài xuống sàn bê tông của trường quay khi đạo diễn viết từng điểm chính lên bảng trắng. Các diễn viên tập dượt từng câu thoại một, tinh chỉnh chuyển động của mình theo từng dòng, cố gắng thể hiện trải nghiệm di rời từ bãi biển đến thành phố mới, mà không khoa trương hay gượng ép. Ở hậu trường, đội ngũ kỹ thuật đã tối ưu hóa các chuyển cảnh và nhịp điệu dựng phim, cho phép cảm xúc của khán giả thay đổi theo lựa chọn của các nhân vật. Quá trình hợp tác này giải thích hoàn hảo tại sao sự tỉ mỉ đến từng chi tiết lại cần thời gian. Tính thẩm mỹ của các chủ đề hiện thực không nằm ở những cảnh quay hào nhoáng, mà nằm ở việc ghi lại những lựa chọn và hy sinh của những người bình thường với sự ấm áp, logic và chất lượng đáng nhớ. Tuy nhiên, sự chậm trễ cũng tiềm ẩn rủi ro, chi phí chờ đợi của khán giả ngày càng tăng, và khả năng quảng bá có thể giảm sút.
thậm chí dẫn đến sự thay đổi thị hiếu. Một số người lo ngại rằng nếu ngày phát hành của bộ phim lớn trong năm bị lùi lại, thời lượng xem sẽ dần thu hẹp, có khả năng bỏ lỡ khung thời gian hứa hẹn nhất để tạo tiếng vang. Nhưng ý kiến khác lại thực tế hơn, nếu việc trì hoãn báo hiệu những cải tiến thực sự về kịch bản và cấu trúc, thì giá trị của nó vượt xa sự ồn ào nhất thời. Khán giả sẵn sàng chờ đợi một bộ phim hay, miễn là các nhà sáng tạo đủ kiên nhẫn để trau chuốt nó, giống như một chiếc nồi nấu chậm. Bạn có sẵn sàng chờ đợi lâu hơn cho một câu chuyện chân thực hơn không? Hay bạn thích một kịch bản cuốn hút bạn ngay từ tập đầu tiên? Trong bối cảnh năm 2026, cuộc thảo luận về việc các chủ đề địa phương có thể trở thành chủ đề quốc gia đang nóng lên. Nếu trường hợp Ôn Châu làm rõ quá trình đô thị hóa và sự phức tạp của chính quyền cơ sở trong thực tế, nó có thể cung cấp một khuôn mẫu tường thuật có thể sao chép cho các nhà sáng tạo ở các khu vực khác. Thành công của các chủ đề hiện thực không chỉ dựa vào tính chân thực, chìa khóa nằm ở kịch bản, tính đa chiều của các nhân vật và sự cộng hưởng cảm xúc. Khán giả cần thấy rằng không phải mọi khó khăn đều được thần thoại hóa, chiến thắng đích thực đến từ cuộc đấu tranh không ngừng giữa quyền lực, tài nguyên và con người, cùng sự trưởng thành của mỗi cá nhân giữa những thay đổi. Điều thú vị là, lý do được đưa ra cho sự trì hoãn này lại liên quan đến sự tỉ mỉ đến từng chi tiết, một điều khá bất thường trong ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình ngày nay. Thông thường, để chiếm lĩnh thị phần, các bộ phim truyền hình thường thỏa hiệp về chi tiết để đổi lấy việc phát hành nhanh hơn. Tuy nhiên, City Builder dường như sẵn sàng đầu tư thời gian vào việc trau chuốt mạng lưới, nhân vật, logic của quá trình xây dựng đô thị và những phản ứng xã hội. Nếu đi đúng hướng, bộ phim có thể mang đến cho người xem cảm giác được mong đợi từ lâu về một bộ phim truyền hình thực tế, nhìn thấy tương lai không chỉ là sự phân chia thành thị nông, thôn đơn thuần, mà là những rạn nứt và sự hàn gắn tinh tế của một cộng đồng thông qua sự hợp tác. Nhìn về phía trước, người chiến thắng thực sự sẽ không chỉ đơn thuần là người lên sóng trước, mà là người có thể dự đoán rõ ràng số phận của một khu vực. Khán giả không cần một câu nói sáo rỗng, truyền cảm hứng đơn thuần hay một bộ phim truyền hình bóng bẩy, giải quyết khủng hoảng, mà là một loạt phim kết nối họ với cuộc sống thực trên màn ảnh. Giống như nhiều chương trình truyền hình thực tế gây tranh cãi gay gắt khác, chỉ có cách tiếp cận cân bằng giữa chi tiết và cảm xúc mới có thể đảm bảo câu chuyện về việc xây dựng thành phố này thực sự bén rễ và trở thành một dấu ấn xã hội đáng nhớ. Bạn có sẵn sàng chờ đợi một năm cho một bộ phim truyền hình thực tế được dàn dựng công phu không? Nếu bộ phim này thực sự khắc họa được sự chuyển mình của Ôn Châu từ một bãi triều thành một thành phố, bạn có muốn giới thiệu nó cho bạn bè không? Hãy thoải mái chia sẻ suy nghĩ và kỳ vọng của bạn trong phần bình luận. Nói như vậy, chúng ta không nên tự ti. Mục đích của việc xem phim truyền hình là để đồng cảm. City Builder tự hào với dàn diễn viên tài năng, cốt truyện vững chắc và bối cảnh ấn tượng, tạo nên một bước đột phá. Tuy nhiên, đối với phim truyền hình chính thống, việc làm cho chúng hấp dẫn còn khó khăn hơn cả việc xây dựng một thành phố. Một số cư dân mạng đùa rằng dù ai đóng vai nữ chính hay nam chính thì kết quả cuối cùng cũng chỉ là bùn và cát. Sự kiên cường của những người bình thường là một đặc trưng của phim truyền hình Trung Quốc. Bỏ qua điều đó, nếu bạn nói dàn diễn viên này không ấn tượng, đoàn làm phim có lẽ sẽ không đồng ý. Nhưng nói, ai cũng đang xây dựng một giấc mơ, thì hơi quá lãng mạn. Tại sao mọi người luôn muốn thấy Triệu Lệ Dĩnh vào vai một người phụ nữ, hoàn thành mọi việc? Bởi vì cuộc sống không dễ dàng, và ai mà không kiên trì dù có bùn lầy. Dù Huỳnh Hiểu Minh có tài năng đến đâu, những kỹ thuật tẩy dầu mỡ cũng không thể đạt được trong một sớm một chiều. Như người dân vùng Đông Bắc Trung Quốc vẫn nói, ai mà chưa từng có nồi cháy trên bếp. Để thuyết phục khán giả, chỉ dựa vào những câu thoại hấp dẫn và những khoảnh khắc cảm động là chưa đủ, thông điệp cơ bản cần phải chân thực. Triệu Lệ Dĩnh và Huỳnh Hiểu Minh kết hợp. Bạn có hứng thú xem City Builder hay đang muốn tránh xa nó? Bạn thấy những bộ phim cổ trang chính thống này là một thế giới thu nhỏ của hiện thực thực sự lay động lòng người,
hay một bát cháo hoài niệm khó nuốt. Mặc dù sự đột phá là rất quan trọng đối với diễn viên, nhưng nếu phim điện ảnh và truyền hình muốn nắm bắt được bản chất của cuộc sống thường nhật, bạn muốn bị lay động bởi lý tưởng hay chứng kiến tác động của cuộc sống thực? Hỡi những người bạn từ khắp nơi trên thế giới, hãy tham gia phần bình luận và chia sẻ phiên bản City Builder của bạn thực sự chân thực như thế nào. Bạn là người di chuyển những viên gạch hay chỉ đơn giản là đang tận hưởng niềm vui?